Sau khi rời khỏi cổ tộc, Tiêu Viêm nhận được tin dữ về việc Mỹ Đỗ Toa gặp nguy hiểm, anh lập tức dẫn theo 30 cường giả cấp đấu tôn quay về đế quốc Gia Mã để cứu viện. Chuyến đi tới cổ tộc trước đó đã mang lại cho Tiêu Viêm cơ hội hiếm có, dưới sự trợ giúp của tổ tiên Tiêu Huyền, anh đã từ lục tinh đấu tôn đột phá một mạch đến đỉnh phong của bát tinh đấu tôn. Khi rời khỏi thiên mộ, thực lực vượt bậc của anh khiến những thiên tài trong các gia tộc viễn cổ phải kinh hãi. Trong lớp trẻ thuộc các tộc, người có thể đối đầu trực diện với anh gần như không còn mấy ai. Thế nhưng, sau khi ra khỏi thiên mộ, Tiêu Viêm không thấy bóng dáng Tiểu Y Tiên cùng những người đồng hành, điều này khiến anh cảm thấy bất an, nghi ngờ rằng đã có biến cố xảy ra ở Tinh Vẫn Các. Qua lời kể của trưởng lão Thông Huyền, Tiêu Viêm biết rằng 3 tháng sau khi anh tiến vào thiên mộ, Tiểu Y Tiên và đồng đội đã rời khỏi cổ giới mà không để lại nhiều lời, chỉ nhắn anh phải lập tức trở lại Tinh Vẫn Các khi rời mộ. Nghe vậy, sắc mặt Tiêu Viêm trở nên nghiêm trọng, anh nhanh chóng tạm biệt Huân Nhi rồi lập tức lên đường, vận dụng không gian trùng động để di chuyển thần tốc. Chỉ trong 5 ngày, anh đã tiếp cận được khu vực nằm trong phạm vi thế lực của Tinh Vẫn Các. Tại đây, Tiêu Viêm cảm nhận được một điều khác thường, khí tức của các cao thủ xuất hiện với mật độ dày đặc. Nhiều thành phố lớn đều có đấu tôn tọa chấn, cảnh tượng này ngay cả tại Trung Châu cũng khó thấy. Tuy nhiên, xét đến ảnh hưởng của Dược lão, việc quy tụ nhiều cao thủ như vậy là điều hoàn toàn có thể. Dọc đường, Tiêu Viêm không gặp phải sự cản trở hay hỗn loạn nào. Anh không hề dừng chân ở bất kỳ nơi nào, mà chỉ mất nửa ngày đã tiến vào dãy núi nơi Tinh Vẫn Các tọa lạc, hóa thành một luồng lưu quang xông thẳng vào không gian nội bộ của môn phái. Cảnh tượng trước mắt khiến anh sửng sốt, tinh giới giờ đây như được dựng lên bởi tường đồng vách sắt, kiên cố không thể phá vỡ. Sự xuất hiện bất ngờ của Tiêu Viêm khiến không gian lập tức chấn động, hơn 10 vị trưởng lão lập tức thi triển thủ đoạn, cố gắng phong tỏa luồng lưu quang lạ mặt. Nhưng luồng sáng không những không bị cản lại, mà còn gia tốc, dễ dàng xuyên phá mọi rào cản và nhanh như chớp xuất hiện phía sau các trưởng lão. Một thân ảnh mặc hắc y hiện ra, chính là Tiêu Viêm. Đối mặt với ánh nhìn đầy cảnh giác từ mọi người, anh mỉm cười nhẹ, cảm thán rằng chỉ sau nửa năm không gặp, Tinh Vẫn Các đã thay ra đổi thịt. Các trưởng lão bị áp lực vô hình tỏa ra từ anh làm cho cảnh giác trong lòng, còn các đệ tử phía dưới thì đều dừng luyện tập, ngẩng đầu ngạc nhiên trước sự xuất hiện đột ngột. Một lát sau, vài thân ảnh từ đỉnh chủ phong bay ra, đồng thanh hô vang thiếu các chủ. Lúc này, mọi người mới bừng tỉnh, nhận ra người vừa đến chính là Tiêu Viêm, người từng đoạt quán quân đan hội, đồng thời là đấu tôn mạnh mẽ, biểu tượng thu hút biết bao nhân tài đầu quân về Tinh Vẫn Các. Khi mọi người vẫn còn đang bàn tán xôn xao, một lão giả áo vàng, thủ lĩnh trong số các trưởng lão khách khanh, lập tức nghênh đón Tiêu Viêm bằng thái độ vô cùng cung kính. Nhìn quanh, Tiêu Viêm cảm thấy ngạc nhiên trước sự thay đổi mạnh mẽ của Tinh Vẫn Các, chỉ trong vài tháng, nơi đây đã có bước tiến vượt bậc cả về lực lượng và tổ chức, thậm chí có thể sánh ngang hoặc vượt qua những thế lực lớn như Thiên Minh Tông hay Hoa Tông. Đúng lúc đó, không gian phía sau dao động, Dược lão chậm rãi hiện thân. Chỉ một ánh mắt, ông đã nhìn thấu tu vi hiện tại của Tiêu Viêm và không giấu được sự vui mừng, ca ngợi tốc độ tăng tiến thần kỳ từ ngũ tinh đến bát tinh đấu tôn trong thời gian ngắn. Điều này khiến các trưởng lão khác vô cùng kinh ngạc. Sau đôi lời trò chuyện, Dược lão mời Tiêu Viêm vào trong, lúc này anh mới phát hiện Tiểu Y Tiên và những người khác vẫn chưa trở lại. Hỏi kỹ mới biết họ đã đến đế quốc Gia Mã. Vừa nghe cái tên quen thuộc, sắc mặt Tiêu Viêm lập tức biến sắc, anh linh cảm rằng Viêm Minh có thể đang gặp biến cố. Dược lão xác nhận điều này và cho biết tình hình tại Tây Bắc Đại Lục hiện đang vô cùng hỗn loạn. Một năm trước, Sư Minh Tông bất ngờ phát động chiến dịch xâm lược, chỉ trong nửa năm đã chiếm lĩnh gần phân nửa vùng Tây Bắc. Tông môn này vốn chỉ nằm trong top 10, nay lại bộc lộ thực lực vượt trội cùng sự hậu thuẫn từ những cường giả thần bí. Nghe vậy, Tiêu Viêm lập tức cảm nhận được cơn sóng ngầm đang chờ bùng phát, một thế lực bí ẩn dường như đã can thiệp. Khi Tiêu Viêm nhắc đến cái tên Hồn Điện, Dược lão liền gật đầu xác nhận. Ông cho biết tổ chức này hành động kín đáo ở Trung Châu, nhưng lại xem Đại Lục Tây Bắc là mảnh đất lý tưởng để mở rộng ảnh hưởng. Lợi dụng chiến tranh, chúng dễ dàng thu thập linh hồn thể sau mỗi cuộc tàn sát. Tiêu Viêm cảm thấy khó hiểu khi Hồn Điện vốn luôn ẩn mình, nay lại hoạt động công khai và mạnh mẽ đến thế. Dược lão thừa nhận ông cũng không rõ âm mưu cụ thể, nhưng tiết lộ rằng Hồn Điện luôn thèm khát kỹ năng luyện đan của ông, đặc biệt là đan dược cửu phẩm vốn cực kỳ khó chế tạo. Giờ đây, khi Hồn Điện đẩy mạnh việc thu thập linh hồn, rõ ràng phía sau là một kế hoạch lớn chưa từng có. Tiêu Viêm không khỏi nặng lòng, tự hỏi rốt cuộc tộc Hồn đang âm mưu điều gì. Trong khi đó, Sư Minh Tông, lực lượng tay sai của Hồn Điện, vẫn tiếp tục hủy diệt khắp Tây Bắc. Chúng ra tay tàn bạo, tiêu diệt toàn bộ thế lực không phục tùng, khiến lượng linh hồn bị thu thập tăng nhanh chóng mặt. Mặc dù linh hồn thể không đạt chất lượng cao, nhưng Hồn Điện lại chọn cách bù đắp bằng số lượng. Đằng sau sự hỗn loạn ấy là lòng tham trỗi dậy điên cuồng. Dược lão kể rằng, nhờ vào nỗ lực của Mỹ Đỗ Toa và nhiều người khác, Viêm Minh đã từng vươn lên trở thành một trong 3 thế lực lớn tại Tây Bắc. Thế nhưng, khi Hồn Điện can thiệp, cán cân lập tức bị phá vỡ. Có sự hậu thuẫn của cao thủ Hồn Điện, Sư Minh Tông mạnh lên trông thấy, khiến Viêm Minh rơi vào thế yếu. Cách đây vài tháng, phạm vi ảnh hưởng của Viêm Minh bị thu hẹp liên tục, buộc phải rút về lãnh thổ Gia Mã. Tiểu Y Tiên và Thanh Lân nhanh chóng lên đường hỗ trợ, Dược lão cũng cử người từ Tinh Vẫn Các đến tiếp viện, song tình hình vẫn không khả quan.
Tiêu Viêm giận đến nghiến răng, bởi nơi đó không chỉ là tổ chức của hắn mà còn là chốn quê hương có đại ca, nhị ca và Mỹ Đỗ Toa, người phụ nữ hắn yêu, cùng đứa con nhỏ mà có lẽ giờ đã lên 4, lên 5. Đối mặt với cuộc khủng hoảng, hắn không thể ngồi yên. Nhận thấy quyết tâm của Tiêu Viêm, Dược lão lên kế hoạch cử những trưởng lão có tu vi từ ngũ tinh đấu tôn trở lên đi cùng, giúp Tiêu Viêm nhanh chóng nắm bắt cục diện. Đồng thời, ông sẽ đích thân ở lại trấn giữ Tinh Vẫn Các, đề phòng hồn điện đánh lạc hướng. Vì quãng đường từ Trung Châu đến Tây Bắc quá xa, Dược lão đề xuất xây dựng cổng không gian. Với thực lực bán thánh hiện tại, việc này không quá khó khăn. Ông từng thử thiết lập cổng tạm để đưa Tiểu Y Tiên và đồng đội đi trước. Nếu lần này thành công, đây sẽ là tuyến liên lạc trọng yếu giữa Tinh Vẫn Các và Viêm Minh, tạo điều kiện để Tiêu Viêm kết nối chặt chẽ hơn với quê nhà trong tương lai. Khi hai người trò chuyện, Tiêu Viêm bỗng nhớ đến ngọc giản màu lục được Dược Tinh Cực trao cho, đó là thư mời từ dược điển của dược tộc. Dược lão khi nghe đến tên ấy, tay bất giác run lên. Dù cố che giấu, ông vẫn bị Tiêu Viêm phát hiện. Tuy nhiên, Dược lão nhanh chóng thu ngọc giản vào nạp giới và nói rằng lúc này xây cổng không gian là ưu tiên hàng đầu, từ chối nhắc đến dược điển. Tiêu Viêm cảm thấy nghi hoặc, nhưng hiểu rằng việc này có ẩn tình. Dược lão khuyên hắn hãy nghỉ ngơi, bởi dù đã quen với việc bôn ba, nhưng nghĩ đến việc sắp trở về cố hương khiến lòng hắn dậy sóng. Đã bao năm rời xa Gia Mã, hắn không rõ tình hình của các huynh trưởng ra sao, càng lo hơn cho Mỹ Đỗ Toa và đứa bé chưa từng gặp mặt. Ý nghĩ rằng mình đã làm cha từ lâu khiến tâm cảnh của Tiêu Viêm thêm phần trưởng thành. Hắn càng thêm kiên định trong việc quay về để bảo vệ những người thân yêu. Ngay lúc ấy, trên đỉnh núi đá, một khe nứt không gian rộng hàng chục trượng từ từ mở ra. Dòng lực lượng không gian cuồng bạo trào dâng như thủy triều, lan tỏa khắp nơi. Tiêu Viêm không giấu nổi sự phấn khích, lập tức xuất hiện gần cổng, hỏi Dược lão xem quá trình đã hoàn tất hay chưa. Sau khi được Dược lão xác nhận mọi việc, Tiêu Viêm lập tức hỏi về thời điểm khởi hành. Tuy nhiên, Dược lão cho biết cần thêm vài ngày chuẩn bị. Nguyên nhân là do không gian trùng động vừa hoàn thành, vẫn chưa đạt trạng thái ổn định. Bên cạnh đó, việc tập hợp lực lượng viện trợ vẫn đang được tiến hành. Khi Tiêu Viêm thắc mắc về nguồn lực sắp được điều đến, Dược lão tự tin tiết lộ kế hoạch dựa vào danh tiếng của một luyện dược sư đỉnh cấp. Ông đã phái người truyền tin ra khắp nơi, treo thưởng 3 viên đan dược bát phẩm cho mỗi người tham chiến. Những cường giả cấp đấu tôn được mời sẽ được đánh giá thực lực và đóng góp để phân loại phần thưởng. Kế hoạch chiêu mộ quy mô lớn khiến Tiêu Viêm ngạc nhiên, lo ngại về hao tổn tài nguyên, nhưng Dược lão vẫn điềm nhiên. Với khả năng luyện dược hiện tại, việc luyện ra đan dược cao phẩm không còn là trở ngại đối với ông. Tiêu Viêm cũng hiểu rõ cục diện Tây Bắc Đại Lục đang rất nghiêm trọng, đặc biệt khi Sư Minh Tông được hậu thuẫn bởi hồn điện. Muốn nhanh chóng dập tắt thế lực này, chỉ có thể trông cậy vào đội quân tinh nhuệ. Khi trùng động không gian được ổn định, Dược lão đã tập hợp được 20 cường giả đấu tôn. Mỗi người đều có thực lực từ tam tinh trở lên, trong đó 3 người đã đạt đến trình độ bát tinh, tương đương với bản thân Tiêu Viêm. 3 ngày sau, tại khu vực hậu sơn của tinh giới, không khí trở nên nặng nề bởi áp lực từ hàng chục thân ảnh đang lơ lửng giữa không trung, khí thế hừng hực khiến cả không gian như rung chuyển. Tiêu Viêm đứng trước đội hình, truyền đạt mục tiêu và mong muốn mọi người tuân theo sự chỉ huy của mình. Tất cả đều đồng thuận. Trước giờ xuất phát, Dược lão nhắc nhở Tiêu Viêm không nên hoàn toàn tin tưởng vào những cường giả bên ngoài, đồng thời bổ sung thêm 10 đấu tôn đến từ Tinh Vẫn Các, nâng tổng số lên hơn 30 người, một lực lượng đủ khiến các thế lực lớn trên Trung Châu phải e dè. Với đội hình này, ngay cả Băng Hà Cốc cũng không phải là đối thủ khó nhằn. Lần xuất chinh này nhằm vào Sư Minh Tông, tất cả đều đặt quyết tâm giành thắng lợi. Khi mọi thứ đã chuẩn bị xong xuôi, Dược lão tung tay mở ra trùng động, Tiêu Viêm kiên định ánh mắt, dẫn đầu hơn 30 đấu tôn tiến vào. Khoảnh khắc bước qua cánh cổng không gian, hắn thầm hô trong lòng, Gia Mã Đế Quốc, đại ca, nhị ca, Thải Lân, ta đã trở lại. Ở bên kia chiến tuyến, tại Huyền Hoàng pháo đài thuộc lãnh thổ Gia Mã, Thải Lân cùng các chiến binh đang giữ vững biên giới. Bỗng nhiên, tiếng trống trận vang dội như sấm, báo hiệu nguy cơ cận kề. Từng bóng người như ma ảnh xuất hiện từ màn sương đen dày đặc, khí thế hùng hậu lan tỏa như sóng thủy triều, khiến cả trời đất như nghẹt thở. Nổi bật giữa đội hình địch là một hán tử trung niên với thân hình to lớn, vác trên vai thanh đại đao ánh kim sắc bén, ánh mắt rực cháy cuồng bạo nhìn về phía tường thành, nơi bóng dáng yêu mị của Mỹ Đỗ Toa hiện diện. Tiếng cười của hắn vang vọng đầy ngạo nghễ, giọng nói đầy thách thức, ha ha, Mỹ Đỗ Toa, ngươi đã nghĩ kỹ chưa? Là quy thuận Sư Minh Tông, hay để chúng ta san bằng Viêm Minh của các ngươi, không trừ một sinh linh? Lời đe dọa ngang tàng chẳng những chĩa thẳng vào Mỹ Đỗ Toa, mà còn là sự khiêu khích không thể tha thứ đối với danh dự Viêm Minh. Trong giờ khắc sinh tử ấy, hy vọng duy nhất còn lại chính là liệu Tiêu Viêm có kịp thời tới tiếp viện hay không. Trận chiến sinh tử đang ở ngay trước mắt. Vậy là toàn bộ video đến đây là hết rồi. Nếu bạn cảm thấy video này hay, hãy nhớ nhấn thích và đăng ký kênh. Đừng quên bật chuông thông báo để không bỏ lỡ video mới nhất nhé. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Tạm biệt.